Toàn bộ 49 người có mặt trên chiếc máy bay chở khách An-24 của Nga đã thiệt mạng sau khi phi cơ gặp nạn tại vùng Amu, khu vực hẻo lánh gần biên giới Trung Quốc. Chiếc máy bay thuộc hãng hàng không Arogo đang thực hiện hành trình nội địa thì bất ngờ rơi khi chuẩn bị hạ cánh trong điều kiện thời tiết xấu, gió mạnh và tầm nhìn hạn chế. Lực va chạm dữ dội khiến thân máy bay vỡ nát, bốc cháy dữ dội, để lại hiện trường kinh hoàng với những mảnh vỡ rải rác giữa rừng sâu. Lực lượng cứu hộ phải mất nhiều giờ mới tiếp cận được khu vực do địa hình hiểm trở và không tìm thấy bất kỳ ai còn sống sót. Cơ quan hàng không Liên bang Nga đã mở cuộc điều tra khẩn cấp, không loại trừ khả năng lỗi kỹ thuật, sai sót của con người hoặc tác động từ thời tiết cực đoan. Vụ tai nạn gây chấn động nước Nga, làm dấy lên lo ngại về tình trạng sử dụng những mẫu máy bay cũ kỹ như An-24 vốn đã nhiều lần vướng vào các sự cố nghiêm trọng trong quá khứ.